hàng suýt thế à? Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình học tiếng Anh qua bài hát cùng Hannah. Bài hát tuần này là một bài hát được rất nhiều bạn yêu cầu. Đây là một bài hát có giai điệu nhẹ nhàng về tình yêu lứa đôi vô cùng đẹp. Em sẽ nói cho cả thế giới này biết rằng em sẽ hát một bài hát nói về một nơi đã trở nên tươi đẹp hơn kể từ khi anh đến. Nơi tươi đẹp hơn, Better Place, chính xác là bài hát của tuần này. I'll tell the world I'll sing a song. It's a better place since you came along. Since you came along. Dường như khi yêu thì ai cũng muốn nói cho cả thế giới biết về người yêu của mình, đúng không nào? Chúng ta có cụm động từ come along, có nghĩa là đến, xuất hiện. Come along, come along. Ví dụ, don't miss any chance when it comes along. Đừng bỏ lỡ bất cứ một cơ hội nào khi nó xuất hiện. Your touch is sunlight through the trees. Your kisses are the ocean breeze. Everything's alright when you're with me. Danh từ sunlight có nghĩa là tia nắng mặt trời. Sunlight, sunlight. Through, xuyên qua. Through. Your touch is sunlight through the trees. Anh chạm vào em tựa như ánh nắng xuyên qua hàng cây. Chúng ta chú ý nối âm và âm kết thúc nhé. Your touch is sunlight through the trees. Your touch is sunlight through the trees. Còn những nụ hôn của anh thì nhẹ nhàng như làn gió đại dương. Your kisses are the ocean breeze. Your kisses are the ocean breeze. Danh từ ocean có nghĩa là đại dương. Các bạn chú ý âm sung sướng nha. Ocean, ocean. Danh từ breeze có nghĩa là cơn gió nhẹ. Breeze, breeze. Everything's alright when you're with me. Mọi thứ thật tuyệt vời từ khi có anh bên cạnh. Nếu em nói các bạn everything's alright, everything's alright, các bạn còn nhớ cấu trúc to be with somebody chứ? Nó có nghĩa là gì ta? Bên cạnh ai, hay ủng hộ ai, hay đứng về phía ai? Chúng ta có thấy ba câu này rất thơ không nào? Các từ kết thúc của mỗi câu đều chứa vần e. Trees, breeze, me. Không chỉ ba câu này rất thơ đâu các bạn, mà các câu còn lại của bài hát cũng thế đấy. Các bạn nhớ để ý nhé. And I hold my favorite thing. I hold the love that you bring. But it feels like I've opened my eyes again. And the colors are golden and bright again. There's a song in my heart, I feel like I belong. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. Động từ hold có nghĩa là cầm, nắm hay giữ. Hold, hold. Hold something là cầm hay nắm cái gì đó. Favorite, được ưa thích hay ưa thích. Favorite, favorite. And I hold my favorite thing. I hold the love that you bring. Và em sẽ giữ mãi điều tuyệt vời này. Em sẽ giữ chặt tình yêu mà anh trao. Bring là mang đến hay mang theo. Bring, bring. But it feels like I've opened my eyes again. Nhưng cảm giác cứ như em lại được mở to đôi mắt của mình một lần nữa. Cụm từ feel like là cảm thấy như thế nào. Feel like. Ví dụ, I feel like I'm not me. Em cảm thấy như em không còn là chính mình nữa. Chúng ta chú ý nối âm của câu nhé. But it feels like I've opened my eyes again. But it feels like I've opened my eyes again. And the colors are golden and bright again. và những màu sắc lại trở nên rực rỡ ánh vàng. Golden là tính từ, có nghĩa là màu vàng. Golden. Từ bright có nghĩa là sáng. Bright. Tình yêu vẫn luôn được thêu dệt bằng những sắc màu vàng chói lóa như thế, đúng không nào? Không những thế, nó còn tạo nên một trái tim biết hát nữa. There's a song in my heart, I feel like I belong. Có một bài ca ngân nga trong tim em và em cảm thấy như em thuộc về anh. To belong có nghĩa là thuộc về. You belong with me, you belong with me. Anh thuộc về em. Belong. Belong. Những tia nắng xuyên qua hàng cây, cơn gió biển nhẹ nhàng dịu mát, một con tim biết hát cùng với những ánh vàng rực rỡ đã làm cho nơi anh đến trở nên tốt đẹp hơn. Thật ngọt ngào phải không các bạn? Ước gì mình cũng được như cô ấy. Okay, I'm just kidding. I see the whole world in your eyes. It's like I've known you all my life. We just feel so right. Em thấy cả thế giới trong đôi mắt anh, giống như em đã biết anh cả đời rồi. Và đơn giản là chúng ta thấy hạnh phúc. Cụm từ feel right là cảm thấy thật bình yên, thật hạnh phúc. Feel right. Feel right. Các bạn chú ý nối âm nhé. I see the whole world in your eyes. Whole world in your eyes. It's like I've known you all my life. It's like I've known you all my life. It's like I've. So I pour my heart into your hands. It's like you really understand. You love the way I am. Các bạn có thấy âm a ở cuối mỗi câu làm cho câu hát trở nên thơ mộng hơn không? Hands, understand và am. Động từ pour là đổ, chút, pour. So I pour my heart into your hands. Vậy nên em sẽ đổ trái tim em vào đôi bàn tay anh. Nghe thật kỳ đúng không nào? Chúng ta sẽ dịch là em sẽ đặt cả trái tim em ở nơi anh nhé. Cảm giác anh hiểu em rất rõ và anh yêu con người em. You love the way I am. And I, oh my favorite thing, I hold the happiness you bring. But it feels like I've opened my eyes again, and the colors are golden and bright again, and the sun paints the skies and the wind sings our song. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. Khi con tim biết hát thì nó cũng làm cho cả thiên nhiên trở nên thơ mộng hơn, phải không nào? Bầu trời thì vẽ nên thiên đường. The sun paints the skies. Còn gió thì hát bản tình ca của đôi ta. The wind sings our song. Now I'm alright. Now I'm alright. Everything's alright. Cause it feels like I've opened my eyes again, and the colors are golden and bright again. There's a song in my heart, I feel like I belong. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. Chúng ta đã hoàn thành bài hát này rồi. Nào, cùng đứng lên các bạn. Chúng ta sẽ cùng ôn lại toàn bộ các cấu trúc và từ vựng mà chúng ta đã học nào. Come along là đến hay xuất hiện. Sunlight, tia nắng mặt trời. Ocean, đại dương. Breeze, cơn gió nhẹ. Through, Xuyên qua. Favorite, được ưa thích, ưa thích. Hold, cầm, nắm giữ. Bring, mang theo. Golden, có màu vàng. Bright, sáng. Belong, thuộc về. Feel right, cảm thấy bình yên, hạnh phúc. Pour, đổ. Alright, so that's all for today. Don't forget to like and subscribe the channel. Bye!